Trần Nghĩa xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện và phát sóng hàng tuần vào lúc 19 giờ 30 phút thứ 6 trên kênh HTV7. Và đến với Hát Mãi Ước Mơ, chúng ta sẽ gặp lại hai giám khảo rất là quen thuộc và dễ thương của chương trình. Xin được chào đón danh ca Ngọc Sơn và ca sĩ Võ Hạ Trâm. Dạ xin phép ngưng chút xíu. Alo. Chương trình ơi sao vậy chương trình? Đây là lần thứ hai rồi. Lần trước cũng một lần. Hai giám khảo này đi ra trễ ra sao, rồi bây giờ vẫn chưa thấy xuất hiện là sao, trong khi chương trình mình lên sóng rồi. Cái gì? Đi đâu? Đi ngân hàng rút tiền hả? Làm gì? Vụ này thì được. Lý do gì chứ cái lý do đi trễ này thì quan hỷ bỏ qua. Được rồi, nhưng mà nói họ nhanh nhanh tới với chương trình liền nha. Bây giờ lên sóng rồi không biết nói gì nữa đâu nha. Vậy đi. Dạ thưa quý vị, thật ra thì giám khảo Ngọc Sơn và Võ Hạ Trâm của chúng ta trong mỗi chương trình đều tự móc tiền túi riêng ra để gửi tặng cho các hoàn cảnh có cái điều kiện khó khăn. Cho nên là hôm nay thì họ cũng đang làm cái công việc đó nhưng mà ở ngân hàng. Bởi vì tiền mặt thì hình như trong gia đình không còn nữa, chỉ còn tiền lẻ đổ xăng hoặc là gửi xe thôi. Họ phải ra rút thêm một số tiền nữa để một lát nếu như có những hoàn cảnh khó khăn thì họ sẽ gửi ngay cho những nhân vật đó. Vì vậy họ đến trễ một chút, mong quý vị khán giả thông cảm và bỏ qua. Vậy thì ngay bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ với giám khảo khách mời trước nha. Xin được chào đón giám khảo khách mời của ngày hôm nay. Thì ra là một cô diễn viên rất là quen thuộc với tất cả quý vị khán giả truyền hình. Hôm nay là lần đầu tiên đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Xin chào em. Dạ em xin chào anh MC Đại Nghĩa ạ. Mình chào lại đi. Dạ em xin kính chào quý khán giả của chương trình Hát Mãi Ước Mơ và anh MC đẹp trai Đại Nghĩa ạ. Cảm ơn em về cái lời khen tặng vừa rồi. Nhưng mà anh nói nhỏ nè, bây giờ mình có thể nào mình kéo cái giọng mình nó lên cao, nó trong trẻo hơn xíu được không? Dạ được ạ. Mời em làm lại. Xin chào quý khán giả đang xem chương trình Hát Mãi Ước Mơ và anh MC đẹp trai Đại Nghĩa. Cảm ơn Hồ Bích Trâm rất là nhiều. Mời em về vị trí của mình. Dạ thưa quý vị, và bây giờ thì tôi đã nhận được tín hiệu từ hai vị giám khảo quen thuộc của chúng ta. Họ đã bắn tia cho tôi và cái sóng điện từ cho tôi để tôi biết được rằng cái vị trí của họ đang ở đâu. Móc điện thoại ra để mình coi coi định vị như thế nào nha. Ra sóng, hứng sóng, đón sóng và tít. Đây nè, cái wifi bên đây nó bắt nè đó. Dạ đây thưa quý vị, cuối cùng thì tôi đã bắt được sóng tín hiệu của hai giám khảo của chúng tôi, anh Ngọc Sơn và Võ Hạ Trâm. Nói nghe nè, mình đi ngân hàng về sao mình không lên chương trình luôn mà mình ngồi ở đây vậy Trâm với anh Sơn? Thật sự là em đi ngân hàng nhưng mà anh Sơn không có đi ngân hàng. Chứ anh đi đâu? Đừng cho ai biết, anh không có đồng nào trong ngân hàng nào hết á. Vậy hả? Đừng cho ai biết nghe, anh mới đi vay về mà mới được đi vay. Rồi, mà được rồi. Và hôm nay thì anh thấy rằng cũng đã có rất là nhiều những nhân vật đến đây cùng với chúng ta đang ngồi ở vị trí này. Và một lát nữa chúng ta sẽ mời họ lên sân khấu để chúng ta cùng trò chuyện để hiểu rõ hơn về hoàn cảnh của họ nha. Còn bây giờ thì xin phép các nhân vật ở đây, chúng tôi xin được mời hai vị giám khảo trở về vị trí của họ cái đã. Xin mời anh Sơn và Võ Hạ Trâm. Chào anh chị. Chào em. Trâm chào Trâm. Khỏe không Trâm? Dạ khỏe chị. Trâm cũng khỏe nha Trâm. Dạ. Hôm nay là song Trâm nha. Dạ. Hai Trâm, Hồ Bích Trâm và Võ Hạ Trâm cùng ngồi vào vị trí giám khảo của chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ không để cho tất cả những khách mời ở đây chờ lâu hơn nữa, sẽ bước ngay vào vòng đầu tiên mang tên Ước Mơ. Dạ thưa quý vị, sở dĩ với chương trình Hát Mãi Ước Mơ mở phần đầu, ban giám khảo cũng như là Đại Nghĩa thường hay có một vài giây phút để vui với nhau, để đùa với nhau một tí, là bởi vì như mọi người cũng biết trong chương trình này thì thường là những câu chuyện của chúng ta là những câu chuyện mang nhiều cảm xúc. Vì vậy chúng tôi muốn cân bằng lại với chương trình, cho nên là chúng tôi trong những giây phút nào có thể có điều kiện cho phép thì chúng tôi cũng luôn muốn mang đến tiếng cười cho nhau lẫn cho tất cả quý vị khán giả. Cho nên đôi khi nếu như mà có điều gì mà hơi sai sót một chút xíu thì cũng mong quý vị khán giả lượng tình tha thứ cho anh em chúng tôi. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với câu chuyện đầu tiên. Thưa quý vị, với người phụ nữ thì một trong những cái điều thiêng liêng nhất đó chính là trở thành mẹ, sinh ra những đứa con. Sở dĩ gọi là thiêng liêng là bởi vì trong những cái giây phút vượt cạn, đôi khi chúng ta sẽ không biết trước được điều gì sẽ xảy ra. Cho nên người ta vẫn hay gọi là đi biển một mình là như thế. Nếu như người chồng có ở bên cạnh thì cũng chỉ là nắm tay, cũng chỉ là động viên, cũng chỉ là chia sẻ. Còn nỗi đau về thể xác thì cũng chỉ có người phụ nữ nếm trải và chịu đựng điều đó mà thôi.
Thế nhưng dù là ở giữa ranh giới giữa sự sống và cái chết, thì người phụ nữ, người mẹ vẫn luôn muốn bảo vệ đứa con của mình, kể cả khi đứa con vẫn còn nằm trong bụng mẹ. Và em Hồ Thị Láng ở Đà Nẵng là một người mẹ như thế. Mời quý vị hãy đến với câu chuyện của em nhé. Em tên là Hồ Thị Láng, năm nay em 28 tuổi, em đang sống tại xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng. Hồi xưa là ở Đà Nẵng tìm không được việc, xong đi ra Hà Nội làm việc ở trung tâm làm nghề trang giấy quy linh, xong rồi quen một bạn đó bị khiếm thị ở mắt đó. Có bào được 4 tháng, cái bạn nói là bỏ đi, bạn không nhận. Xong rồi về quê mẹ nuôi sinh con đến bây giờ. Tôi thôi họ không nhìn thôi để bà ngủ nữa. Đi khám thì bác sĩ phát hiện ra là bị thở mang tim, thì bác sĩ nói là bây giờ sinh là cũng không đảm bảo được mạng sống của hai mẹ con, nên bác sĩ nói là dừng thai hoặc là giữ. Nhờ anh trời Phật phù hộ cho cháu đó, mẹ con không nhiều. Cô có tham gia trong một cái hội thiện nguyện có tên là Nhân Tâm, và cái trường hợp của em Láng là do một cái thành viên ở trong hội giới thiệu. Cái đặc biệt ở Láng là em ấy không hề từ bỏ, dù khó khăn với em ấy gấp vàng lần những người mẹ bình thường khác. Thì cái điều đó là rõ ràng là cái ý chí và cái tình thương, cái sự hy sinh của em, cái tình mẫu tử của em quá tuyệt vời, quá lớn lao. Xong rồi em quen một câu lạc bộ để làm hàng gia công. Một thiệp gia công là được 16.000 một ngày, làm được 2 đến 3 thiệp. Bắt đầu từ 4 giờ sáng, làm cả ngày cả đêm, nhưng mà em là ngồi lao không được, bị đau nhức xương, nhức lưng. Thời lao đi khóm thì bác sĩ nói là bị teo cơ, với lại bị cong vẹo cột sống. Cái cục u ngoài sau lưng là hắn còn to lên, là hắn còn ách tim, hắn còn khó thở, bị hở van tim 2 lá. Nhiều lúc lùn cũng không đủ ăn, tiền mua gạo thì cứ mua 2 kg hết được mua thêm, mua 2 kg hết mua thêm. Bản thân ba em thì bị tim với lại bị tai biến, nên cũng mất sức lao động cũng hơn 6 năm rồi. Mẹ thì đi lượm ve chai, ngày mua cũng đi lượm có khi ngày được 30-40 nghìn vậy, mua đồ ăn, mua gạo. Thấy ba mẹ cực khổ, đau lòng. Nếu như mà em được bình thường, khỏe mạnh như người ta thì em không cho ba mẹ em đi lượm ve chai cho nước. Nhiều lúc cũng buồn lắm, cũng muốn buông xuôi tất cả, nhưng mà nghĩ lại mẹ, nghĩ lại con, cho nên là buộc bản thân phải cố gắng, không được đào hàng số phận. Tôi muốn dùng cái giọng hát của mình tham gia chương trình Hát Mãi Ước Mơ để một là có thêm, nếu mà có cái phần quà thì sẽ giúp đỡ được hơn cho Láng một chút nào đó. Láng ơi, chị sẽ cố gắng hát thật tốt để dành phần thưởng về tặng cho em, để em có thể thực hiện được ước mơ của mình. Em hãy cố gắng lên em nhé. Đừng tuyệt vọng tôi ơi, đừng tuyệt vọng. Lá mùa thu rơi rụng giữa mùa đông. Đừng tuyệt vọng em ơi, đừng tuyệt vọng. Em là tôi
là em, con diều bay mà linh hồn lạnh lẽo, con diều rơi cho vực thẳm buồn thêm. Tôi là ai mà còn ghi dấu lệ, tôi là ai mà còn chân gian thế, tôi là ai, là ai, là ai mà yêu quá đời này. Đừng tuyệt vọng tôi ơi, đừng tuyệt vọng. Nắng vàng phai như một nỗi đời riêng. Đừng tuyệt vọng em ơi, đừng tuyệt vọng. Em hồn nhiên rồi em sẽ bình minh. Có đường xa và gió chiều quạnh quẽ, có hôn ai đang nhẹ nhẹ sầu lên. Tôi là ai mà còn ghi dấu lệ, tôi là ai mà còn chân gian thế, tôi là ai, là ai, là ai mà yêu quá đời này. Tôi là ai, là ai, là ai mà yêu quá đời này. Thưa quý vị, một sáng tác của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn, Tôi ơi đừng tuyệt vọng. Có lẽ đây là một cái ca khúc, những cái lời hát này nó rất là phù hợp với câu chuyện mà chị Hồng Minh đã mang đến cho chúng ta ngày hôm nay. Dù trong bất kỳ cái hoàn cảnh nào thì cứ hãy tự nhủ với mình rằng tôi ơi đừng tuyệt vọng. Bởi vì đâu đó ở phía cuối đường hầm, nếu như cố gắng tìm, chúng ta cũng sẽ tìm được một cánh cửa, chúng ta cũng sẽ tìm được một tia sáng nào đó. Cảm ơn chị Hồng Minh đã đến với Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Và hôm nay thì chúng ta thấy có sự có mặt của em Láng ở tại phim trường. Vậy thì bây giờ anh xin mời Láng lên sân khấu cùng anh để trò chuyện với tất cả mọi người nha. Mới mở đầu thôi nhưng mà anh thấy Hồ Bích Trâm đã rất là cảm xúc với câu chuyện của Láng đúng không? Cái câu chuyện á, nó đưa cho mình một cái cảm xúc á, một cái sự thiêng liêng về tình mẹ con. Em không hiểu được là nhỏ nhắn như thế này, rồi mình sinh em bé ra, rồi mình đang mang trong mình rất là nhiều căn bệnh. Đó, thì phải biết được rằng là chị là một người mẹ rất là tuyệt vời mới có thể mà lo lắng được cho con mình đến như vậy. Hồi nãy có một cái câu á mà chị nói mà em rất là cảm xúc. Tại vì mình như vậy, chứ nếu như mình là một người bình thường á thì mình mong muốn là ba mẹ của mình lớn tuổi rồi, mong là ba mẹ mình ở nhà, không có phải đi làm, không phải đi lượm ve chai nữa. Nếu như mà em được bình thường, khỏe mạnh như người ta thì em không cho ba mẹ em đi lượm đi tre cho nước. Thứ nhất là chị rất là thương ba mẹ của mình đó, rồi phần là vừa lo cho ba mẹ vừa phải lo cho con của mình nữa. Cho nên em hy vọng là ngày hôm nay mình có nhiều sức khỏe để mà mình có thể thực hiện được những cái điều mà mình mong ước nha. Cảm ơn Hồ Bích Trâm. Và thậm chí anh nghe Láng nói rằng là đã có lúc em muốn buông xuôi nhưng mà nghĩ đến ba mẹ, nghĩ đến con đúng không em? Dạ. Những lúc cuộc sống khó khăn bế tắc nên là cũng buông xuôi tất cả. Nhưng mà nghĩ đến con càng ngày càng lớn, nghĩ đến ba mẹ thì buộc bản thân phải cố gắng mạnh mẽ để vươn lên. Đầu tiên á là chị Trâm rất là cảm ơn Láng, bởi vì Láng đã quyết định giữ đứa bé trong bụng và sinh đứa bé ra. Thật sự nhiều người ngoài kia không đủ mạnh mẽ như Láng đâu. Người ta vẫn là người bình thường, người ta không có bất cứ một cái căn bệnh gì, người ta chỉ có một cái vấn đề gì đó, họ cũng có thể quyết định bỏ đứa bé nếu như nó là một cái gì đó gánh nặng cho bản thân họ. Nhưng mà với Láng, em vẫn quyết định giữ đứa bé, đó là một cái quyết định cực
cực kỳ là mạnh mẽ và bản lĩnh. Và em thấy không, bây giờ con em nó cực kỳ là dễ thương. Và chị nghĩ là không bao giờ em hối hận với quyết định này. Và chị cảm thấy rất là cảm kích, rất là cảm kích em. Có khi nào nhà mình không còn gì ăn không? Dạ có. Và lúc đó mình phải xoay sở như thế nào? Lúc hết gạo thì đi mượn hàng xóm để về ăn. Xong rồi khi nào có thì đem qua trả. Thì chị cầu chúc cho gia đình mình sẽ có nhiều cái sự giúp đỡ hơn nữa để giúp cho mẹ con em vượt qua cái khó khăn này. Chị phụ gia đình mình 5 triệu để em trang trải cuộc sống nha. Dạ em cảm ơn chị nhiều ạ. Láng ơi, em là một người mẹ tuyệt vời. Anh muốn nói em là nghị lực mà sống. Tại vì con người Việt Nam mình giàu tình cảm lắm nha, ai cũng thương hết. Em cố gắng nghị lực mà sống để nuôi con nha, và báo hiếu với cha mẹ nha. Anh gửi đến gia đình là 10 triệu. Dạ em cảm ơn anh nhiều ạ. Thương lắm nha, thương lắm nha. Thương lắm, cố gắng nha. Cố gắng chăm sóc bé tốt nha. Dạ em cảm ơn chị nhiều. Dạ. Em thì cũng không có gì hơn, cũng có một chút ít gửi tới chị ha. Em cũng gửi cho mình là 5 triệu nha. Dạ. Cảm ơn các vị giám khảo. Cứ hãy tiếp tục vững tin, lạc quan để mà tiếp tục sống nha em nha. Rồi, bây giờ anh sẽ mời em về lại vị trí của mình để ngồi theo dõi tiếp chương trình nha. Và với ca khúc Tôi ơi đừng tuyệt vọng của chị Hồng Minh mang đến cho chúng ta thì các vị giám khảo cảm thấy như thế nào ạ? Xin mời anh Ngọc Sơn. Minh hát là anh nghe giọng Minh là anh biết là Minh có công tác trong hội thiện nguyện liền à. Cái giọng nghe là biết liền. Nghĩa là khi phát âm mở hơi ra, giọng nó nghe nó thoát ra một cái tình cảm mà nó có chất chứa trong trái tim từ lâu rồi. Đừng tuyệt vọng tôi ơi, đừng tuyệt vọng. Anh nghe cái ca khúc này của em, anh cảm thấy rất là xúc động. Cảm ơn chị Minh đã mang đến một ca khúc rất là ý nghĩa để tiếp thêm động lực cho những cái hoàn cảnh khó khăn. Tôi ơi đừng tuyệt vọng. Và đúng là mình đừng bao giờ tuyệt vọng, bởi vì chúng ta vẫn còn có rất là nhiều bàn tay, giống như là công việc chị Minh đang làm. Em sẽ không nhận xét nhiều về chuyên môn, tại vì vòng đầu thì đối với những người không chuyên thì họ sẽ bị run, họ sẽ bị hồi hộp rất là nhiều. Nhưng mà cái thông điệp chị mang đến cho cái ca khúc vừa rồi thì em cảm thấy rất là thích. Và cảm ơn chị Minh rất là nhiều. Cảm ơn em. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo nha. Thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ đến với câu chuyện thứ hai của ngày hôm nay. Có một người đàn ông tảo tần cả đời để nuôi con, đến một độ tuổi mà chúng ta vẫn hay gọi là thất thập cổ lai hy. Lẽ ra cái độ tuổi này là phải được nghỉ ngơi, phải được an dưỡng cùng với con cháu. Nhưng không, ở độ tuổi này thì chú vẫn lại phải tiếp tục tảo tần để nuôi những người con của mình. Bất hạnh vẫn liên tục ập đến với gia đình của chú. Và có thể nói chú là người đàn ông không bao giờ biết ngơi nghỉ. Đó là chú Ngô Văn Thế. Xin mời quý vị hãy cùng đến với câu chuyện này nhé. Em tên là Nguyễn Thị Thanh Xuân. Hiện tại thì em đang là sinh viên của trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Nghệ An. Em tham gia chương trình Hạt Mài Ước Mơ tại vì em nghĩ em đã từng xem và cảm thấy chương trình này là một chương trình rất là có ý nghĩa nhân văn. Em muốn đem tiếng hát của mình để giúp đỡ cho gia đình ông Ngô Văn Thế ở Diên Châu. Trước đấy là ông đi bộ đội, sau đó ông không may bị nhiễm chất độc da cam. Sinh ra được 7 người con thì các con của ông đều bị nhiễm chất độc da cam. Và bây giờ con mỗi 2 người. Anh đầu thì lại bị vấn đề về thần kinh. Anh sau thì nhẹ hơn nhưng mà có được 3 đứa con rồi, nhưng mà bây giờ anh bệnh tật rất là triền miên. Cứ mỗi tuần là ông Thế phải đưa anh vô bệnh viện 2 lần để chạy thận, rất là thương. Trong khi là từ Diên Châu lên Vinh rất là xa, và ngày nào hai cha con cũng phải lặn lội từ xa để lên Vinh chạy thận. Đáng cái tuổi này là phải được ở nhà để hưởng cái chăm sóc của con cái. Nhưng mà bây giờ ngược lại, ông ba lại phải đi chăm sóc con cái. Thì bây giờ là vì là cũng là vì hoàn cảnh gia đình, nhiều vì hoàn cảnh coi như là chiến tranh, cho nên là bây giờ là vì sinh ra cái đoàn là coi như là vất vả. Con bị nhiễm chất độc da cam, rồi bố là coi như là thương tật, coi như cũng phải là chịu cái cảnh để
chăm con, chăm cháu. Có số phận mình thì phải chịu, mà khó khăn thì phải khắc phục. Đúng như vậy. Vì con dâu ấy cũng làm ruộng nhưng mà cũng không linh hoạt được như người phụ nữ khác. Về đồng tiền kinh tế thì chỉ là coi 3 đồng lương của cái 3 đồng lương thương binh. Còn nó cũng hướng bên chế độc da cam, nhưng mà tính ra là coi không đủ tiền đi lại điều trị bệnh, cho nên là hoàn cảnh gia đình vất vả lắm. Niềm vui là niềm vui nhất là coi tôi mừng như vậy là được 3 đứa cháu, là tôi mừng là coi như muốn coi như nuôi cháu thì cháu nó khôn lớn thì nó học hành thì coi như gọi là cái tương lai của nó, thì cuối cùng thì sau mình nằm xuống thì coi như cháu nó cũng có là đến mình ý thắp hương cho mình ý rồi coi như bút đức cho mình ý, vậy là giờ mừng cái đoạn đấy. Thì con tôi nghĩ là bây giờ thì trời cho sao là được vậy, thì coi như số phận mình phải chịu. Và tham gia chương trình thì em sẽ quyết tâm hát thật hay và thật tình cảm để dùng cái tiếng hát của mình để giúp đỡ gia đình ông Ngô Văn Thể. Em sẽ cố gắng hết mình ạ. Cái vạc cái nông, nắng mưa giông trong ruộng bờ, không hề làm đau cây lúa. Sao người nỡ đổ cho tôi? Cái có cái vạc cái nông, kiếm tìm từ trong rơm rạ, gom lời chát mặn đắng cay, câu ca dao ru đời ru gì giữa cõi thinh không, ru gì thêm nỗi trong mong, ru lời thân co quang vang. Đâu rồi những ngày hoang sơ tiến cùng với người ở lại, hát theo trăng đen cùng mây. Ru gì giữa cõi thinh không, ru gì thêm nỗi trong mong, ru đâm sâu vào nỗi nhớ. Quê nghèo đâu nở như vôi, duyên tình đất trời không cạn, để ca dao mãi cùng. Quê nghèo đâu nở như vôi, duyên tình đất trời không cạn, để ca dao mãi cùng người. Thưa quý vị, Xuân đến đây đã hát cho hoàn cảnh cho ước mơ của gia đình chú Ngô Văn Thế. Mới cách đây khoảng ngày hôm qua hôm kia thôi thì anh Bình sẽ phải vào bệnh viện để chạy thận. Một tuần là phải vào như thế là khoảng 2 đến 3 lần để chạy thận. Thì cái lần này á thì bệnh viện nói rằng là bệnh tình trở nặng. Vì thế là
chú Thế không thể nào quay trở về được mà phải ở ngay tại bệnh viện để chăm sóc cho anh. Chứ nếu không là chú cũng đã thu xếp vào đây để cùng tham gia chương trình với chúng ta. Chính vì vậy thì Đại Nghĩa có nhờ chương trình để kết nối với chú ngay tại bệnh viện để chúng ta có thể trò chuyện với chú. Xin nhờ chương trình nha. Dạ, tụi con chào chú Thế ạ. Cho con hỏi là anh đi chạy thận mỗi tuần là phải 2-3 lần. Rồi tiền ăn, tiền uống, sinh hoạt trong gia đình bây giờ là ai lo chính chú ha? Thực ra là coi cũng do mấy đồng lương của bố con. Dạ. Các cấp thì coi như cũng ủng hộ, coi như lấy cái tiền đấy là coi như bố con là đi chạy thận để sống hàng ngày thôi. Con có nghe nói là tình hình anh trở nặng hả bác? Tình hình em là coi như hiện giờ chạy 5-6 năm chạy thận rồi, bây giờ đoạn đây là coi như cái đoạn cuối, coi như là điều trị nặng lắm. Cứ một đợt điều trị vậy là coi như non vài tháng đi được về. Mấy đứa cháu ở nhà là chị vợ con Bình đây là lo thì coi như chăm con ăn học với là làm chuồng. Một mình chị lo 3 đứa nhỏ có xuể không chú? Về cái khoản tiền đấy là coi như để chi phí cho con ăn học rồi coi như không đủ được đâu. Thì em rồi bộ địa phương là coi như các ngành giúp đỡ. Với lại gia đình của chú á, là còn có một người con trai lớn là bị bệnh tâm thần nữa. Dạ. Con nghe cái hoàn cảnh của chú con thương lắm. Con thương chú nhiều hơn nữa vì chú là sống rất có nghị lực. Chú không chùn bước trước những cái khó khăn, những cái gọi là những đau đớn, đau khổ nó vây quanh chú. Con gửi đến gia đình 10 triệu. Chúc chú luôn có sức khỏe tốt hơn để mà chăm lo mọi việc, nghe chú nha. Con cũng giúp gia đình mình 5 triệu ha bác ha. Mong là khi mà chương trình phát sóng thì nhiều mạnh thường quân sẽ đến để giúp đỡ nhà mình hơn, để gia đình mình cũng đỡ khó khăn phần nào nha bác. Còn con á thì con chỉ mong là bác có nhiều sức khỏe để mình có thể lo cho mấy anh và các cháu nha bác nha. Và con cũng gửi cho gia đình mình 5 triệu ạ. Và con là Đại Nghĩa, con cũng sẽ hỗ trợ cho chú 5 triệu để chú có thể chạy chữa cho anh cũng như là lo cho các cháu ở nhà nữa ạ. Rồi bây giờ thì con xin được tạm biệt chú ạ. Con xin chào chú. Cảm ơn các vị giám khảo, cảm ơn các vị đã chia sẻ với hoàn cảnh của chú Ngô Văn Thế. Còn bây giờ thì chúng ta hãy quay trở lại với Thanh Xuân. Với cô bé này thì trong ca khúc vừa rồi các vị giám khảo cảm thấy như thế nào? Mời Hồ Bích Trâm. Dạ, em thì chỉ có thể nói là cảm ơn bé Xuân rất là nhiều vì đã đem tiếng hát của mình để mà muốn giúp cho gia đình của chú Thế. Còn về giọng hát thì như thế nào, về cái âm nhạc thì tại vì em hát dở lắm cho nên là ai lên đây hát em thấy cũng hay hết trơn á. Dạ, nhưng mà thật sự là cái tiếng hát của chị á, khi mà cất lên á nó rất là dễ thương, nó rất là nhẹ nhàng. Đối với giọng của Xuân á thì là dân Nghệ An là hát mấy cái bài là đúng kiểu luôn. Em luyến lấy cực kỳ hay, rất là ngọt ngào. Và cái phong thái của em nó cũng rất là phù hợp với cái dòng dân ca này nữa ha. Và khi mà mình vào trong á, mình thả lỏng ra xíu nữa, đừng căng ha. Rồi, cảm ơn em, chào em nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với câu chuyện thứ 3 của ngày hôm nay. Ngày ngày vật lộn với những căn bệnh quá ác hành hạ cơ thể của mình, luôn luôn cảm thấy đau đớn. Nhưng mà cái đau đớn và cái sợ hãi không phải chỉ là ở trong cơ thể của mình, mà với chị Thanh Giang thì cái nỗi sợ đó là dành cho những đứa con của chị. Là bởi vì chị lo sợ nếu như một ngày mai nào đó chị không còn ở lại trong cuộc đời này thì những đứa con nhỏ của chị sẽ như thế nào đây? Trong khi các cháu thì đã không còn ba, mà bây giờ nếu luôn mất cả mẹ thì tương lai của các cháu sẽ đi về đâu? Mời quý vị chúng ta hãy cùng đến với câu chuyện của chị Thanh Giang. Tôi tên là Hồ Phúc Hòa, ở thị trấn Bà Tô. Hiện tại công việc là bán quán cơm chay. Thực ra thì vô tình cái chuyến từ thiện của mấy anh em chung với lại kết nối từ Bà Tô và mấy anh em ở trong Ủy ban xã Hòa Bình thì mới biết là cái hoàn cảnh của chị là rất là éo le chứ không phải là khó khăn như những người bình thường. Tên chị là Lê Thị Thanh Giang. Chị có được 3 đứa con. Một đứa đầu thì bệnh thần kinh,
Còn hai đứa học lớp 11, đứa học lớp 5. Người chồng thì coi như là cũng lâm vào cái bệnh ung thư gì đó, nhưng mà chữa mãi coi như là không lành được, ở trong tiền mất một tật mang đó. Rồi để lại 3 đứa con. Chị phải bong mà đi vô trong lô cao su, đi lụm hột lụm đồ ấy, rắn rít rồi đi bó lên xe mà đèo 3 đứa con mà gùi rồi bao xuống đất thì đi lượm hột cao su, rồi họ thấy tội họ trả tiền. Người kêu đi về đi lượm thì con nó sợ rắn rít rồi cắn á. Chuyện phải mà mình chỉ gánh vác người mẹ đỡ trách nhiệm với con. Ngày quần vật đi làm xong rồi tối về phải lo mà giặt đồ đà con, mà cả khi 12 giờ đêm chị có đêm cũng không ăn cơm luôn. Chị không thể bỏ cuộc, chị cũng không dám bỏ cuộc, vì sau lưng chị còn có 3 đứa con, mặc dù chị biết là chị bệnh rất là nặng. Cho nên vì vậy mà anh rất là nể phục chị Giang. Làm lụng sau thời gian rồi anh mất con mới đây cách này 2 năm đây là tự nhiên phát hiện ra bị bệnh ung thư. Thì bác sĩ cứ nói khoảng chừng mổ bị ung thư đi là nói chung là đại cái về nó cũng bị di căn vô phổi rồi. Đi làm chứ mà nhiều lúc nó cũng đau, người cũng gánh. Có bữa thì cũng mệt lắm, nhưng cũng gánh cho nó qua ngày. Cũng có bữa khi mà ngủ đêm sáng tự nhiên đầu nó bị sùm sòn, coi như là chóng mặt nhà cửa xây hết á. Rồi lúc đó không biết làm sao, cứ nghĩ là chắc rồi có ba đứa con. 3 đứa con nó ôm nó khóc rồi thấy tội quá, cái nó mới lấy dầu đồ tha rồi chập hồi tiếng sau là bắt đầu mới tỉnh dậy. Hoàn cảnh khó khăn quá rồi, nói chung là xã rồi họ thấy vậy là họ cũng tới tạo điều kiện, họ giúp đỡ, họ cho mấy con dê đỡ mà nuôi có cái cuộc sống trang trại đó. Tháng đi làm về cũng đi bứt lá đồ cho ăn đỡ. Con nó nói thôi mẹ chắc con nghỉ học, con học mà nói thôi bây giờ cứ nói gượng thôi, con cố gắng học đi. Có chi mẹ đi mượn hay là mẹ đi xin rồi cho con học. Khi thằng ổn mẹ khóc, thằng nói nó ước gì mẹ hết bệnh ung thư á, được sống với con. Mà chị cũng ước mơ một ngày nào đó mà chị được khỏe mạnh rồi sống với con ngày nào hay ngày nọ. Tôi Hồ Phúc Hòa sẽ hát cho hoàn cảnh của chị Lê Thị Thanh Giang. Một đêm bước chân về gác nhỏ, chợt nhớ đóa hoa tường vi, bàn tay ngắt hoa từ phố nọ, giờ đây đã quên phương xưa. Một hôm bước qua thành phố lạ, thành phố đã đi ngủ trưa. Đời ta có khi tựa lá cỏ, ngồi hát ca rất tự do. Nhiều khi bỗng như trẻ nhớ nhà, tựa những phố kia tôi về. Ngày xuân bước chân người rất nhẹ, mùa xuân đã qua bao giờ. Nhiều đêm thấy ta là thác đổ, tịnh giá có khi còn nghe. Một hôm bước chân về giữa chợ, chợt thấy
vui như trẻ thơ. Đời ta có khi là đốm lửa, một hôm nhóm trong vườn khuya đóa hoa nào mới nở. Đời tôi có ai vừa qua, nhiều khi thấy trăm nghìn ngắm mộ. Tôi nghĩ quanh đây hồ như đời ta hết mang điều mới lạ. Tôi đã sống rất ơ hờ, lòng tôi có đôi lần khép cửa, rồi bên vết thương tôi quỳ. Vì em đã mang lời khấn nhỏ, bỏ tôi đứng bên đời kia. Bỏ tôi đứng bên đời kia. Là thêm một ca khúc của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn trong ngày hôm nay. Đêm Thấy Ta là thác đổ với tiếng hát của Phúc Hòa. Cảm ơn em đã đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay và mang đến một ca khúc đầy cảm xúc như thế. Cho hỏi Hòa là mình lên đây cùng với gia đình của chị Giang luôn đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Vậy thì bây giờ xin được phép em mời chị Giang lên sân khấu ạ, cùng với cháu luôn. Dạ chào chị. Trước tiên là em mong chị là bình tĩnh ha. Em biết rằng chị rất là mệt, nhưng mà chị bình tĩnh giữ cảm xúc của mình để mình có thể kể rõ hơn về câu chuyện của nhà mình cho tất cả mọi người nghe. Cho em hỏi là cái giai đoạn ung thư nó đã đến giai đoạn nào rồi chị? Dạ, giai đoạn ung thư bây giờ nó bị di căn vô phổi rồi. Bác sĩ nói là không có bảo đảm từ vì bị di căn vô phổi quá nặng. Cho em nói chuyện với bé trai tí xíu chị ha. Cô chào con tên gì nè? Dạ con tên Trần Văn Xã. Cô thấy về này sáng con cũng ra dáng thanh niên rồi. Cô nghĩ là con cũng đã có thể phụ mẹ làm một cái công việc gì đó nhỏ nhỏ nhẹ nhẹ thôi, phù hợp với lứa tuổi của mình, để có được đồng nào hay đồng đó để phụ mẹ. Tại vì cô thấy rất là thương mẹ, là mẹ bệnh ung thư, mà ung thư rất là mệt và đau. Mà cái giai đoạn của mẹ bị di căn thì nó cực kỳ đau. Phụ nữ mà đi làm thợ hồ thì nó cực kỳ là nặng. Giống như là không còn công việc gì nữa thì họ mới phải đi làm thợ hồ. Thì cô mong là Sáng sẽ cố học nè, để mình có con chữ, mình sau này mình có một cái nghề nghiệp ổn định để mình quay lại mình chăm sóc cho mẹ, chăm sóc cho gia đình. Còn những đứa con thì chị cứ vui sống được ngày nào, chị hãy sống cho trọn vẹn ngày đó. Dạ. Thật ra thì khi mà con nghe cái câu chuyện của mình á, về nó liên quan tới cái bệnh ung thư á, con rất là đau. Đau đây là tại vì người nhà của mình, ba của con, ông nội của con, chú bác của con đều dính phải cái căn bệnh này. Và con là cái người mà hiểu rõ và tiếp xúc với cái căn bệnh này nó rất là nhiều lần rồi. Thì thật ra thì cái điều mà con muốn nói với cô ở đây á, là con mong cô bây giờ cái tinh thần của mình nó rất là quan trọng, phải mạnh mẽ lên đó. Thì con cũng mong cô như vậy. Cũng mong là các em như các bạn khác thì hoàn cảnh của các bạn á tốt hơn mình thì các bạn cố gắng 1, cố gắng 2. Còn mình phải cố gắng 10 lần. Mình phải học thật là tốt để mình, thứ nhất là mình không phụ lại những công sức của mẹ mình nè, để mà sau này mình có thể thực hiện được ước mơ của mình đó. Thì bên ngày hôm nay thì con cũng không có gì hơn là muốn ủng hộ cho cô với lại gia đình của mình là 5 triệu để mình có thể trang trải tiền thuốc, và mong cô giữ gìn sức khỏe thật là tốt, một cái tinh thần rất là tốt để mà cái căn bệnh của mình nó thuyên giảm được phần nào nha cô. Con gửi cô ạ. Mong cô có nhiều sức khỏe nha. Gửi đến chị 5 triệu luôn nha. Cố gắng vượt qua, con cố gắng học giỏi nha. Em cũng gửi cho gia đình mình 5 triệu. Dạ, và với bản thân của em thì em cũng sẽ xin được gửi đến hỗ trợ cho gia đình của mình số tiền là 5 triệu đồng chị nha. Cảm ơn tất cả các vị giám khảo.
Và hy vọng rằng với số tiền này từ tất cả những người đang tham gia chương trình cũng phần nào hỗ trợ được cho chị để chị vượt qua được những ngày tháng khốn khó này. Bên cạnh đó còn sẽ có những mạnh thường quân khác nữa. Khi xem chương trình có thể họ sẽ tìm đến, họ giúp đỡ chị, hoặc có thể giúp đỡ cho các cháu, tạo cho các cháu một cái việc làm gì đó nó phù hợp với độ tuổi của các cháu để các cháu có thể phụ mẹ thêm phần nào đó. Còn bây giờ thì xin mời chị và cháu có thể về vị trí của mình để ngồi theo dõi tiếp chương trình nha. Với ca khúc Đêm Thế Ta Là Thác Đổ qua giọng hát của Phúc Hòa thì xin mời ý kiến từ các vị giám khảo. Mời anh Ngọc Sơn. Hòa ơi, tại vì giọng hát em là giọng hát đẹp ha, giọng hát nam bass trung, có tầng trung nữa, nhưng mà em hát tự nhiên thấy cái gì đó nó tình cảm vô cùng. Một đêm bước chân về gác nhỏ, nó có cái gì đó sâu lắng trong trái tim mà khiến tôi phải tôi xúc động, tôi tỉnh ngộ, tôi tỉnh ra. Như anh Sơn nói thì anh Hòa có sở hữu cái chất giọng rất là ấm, rất là trầm ấm, và cái bài Đêm Thế Ta Là Thác Đổ cũng rất là phù hợp với anh. Chúc mừng giọng hát em và cố gắng hơn nữa ở vòng sau nữa nhé. Cảm ơn các vị giám khảo và bây giờ mời Hòa vào trong nha. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ đến với câu chuyện cuối cùng của ngày hôm nay, câu chuyện của ba chị em Kim Oanh. Mẹ thì mất sớm, ba thì là thần kinh không được ổn định. Đây là một cái nỗi bất hạnh rất là lớn ập đến với ba chị em trong khi tuổi đời của các em còn rất nhỏ. Liệu rằng tương lai của các bạn nhỏ này sẽ đi về đâu? Mời quý vị hãy đến với câu chuyện của ba chị em này nhé. Mình tên đầy đủ là Châu Đình Khánh. Công việc hiện tại của mình đó là mình đang là một giáo viên dạy âm nhạc. Đam mê âm nhạc nó bắt đầu từ khi nhỏ. Gia đình mình cũng là nông dân thôi. Mình là may mắn hơn tất cả các anh chị là được đi học từ nhỏ cho đến đại học luôn. Cho nên nhờ đó mà mình thực hiện được đam mê của mình. Chia sẻ thật là đi làm tất cả từ thiện hết. Mình đi giúp đỡ những em nào đam mê âm nhạc, đặc biệt là nghèo. Và đặc biệt hơn nữa là các em mồ côi cha mẹ. Mà mỗi lần dạy hát là các em thích và đam mê lắm. Và mình cảm thấy rất là hạnh phúc bởi vì mình dạy được cho các em cái niềm đam mê của mình. Nhà của ba chị em Oanh á, cách nhà của mình một cái cầu thôi. Biết hoàn cảnh ba em đã sống trong một gia đình rất là tội nghiệp. Và mất mát lớn nhất của ba em á, là mẹ mất sớm. Cho nên hết chỗ dựa tinh thần. Mẹ Oanh qua đời năm 2016 vì bệnh tiểu đường, là biến chứng rất là nặng rồi, ảnh hưởng tới những cái bộ phận lực phụ ngũ tạng trong cơ thể rồi. Nhưng mà gia đình cũng có điều kiện cho nên không đi khám, không phát hiện ra bệnh. Đến lúc đó là cuối cùng là đi khám được bệnh rồi, nhưng mà tại giai đoạn cuối về là cỡ 1 tháng sau là mẹ Oanh mất. Lúc mà mẹ Oanh mất được Út mới được 2 tuổi thôi. Cha của anh thần kinh cũng không còn được bình thường như những người bình thường, cũng chăm sóc được cho con. Mà thấy ba đứa nhỏ rất là tội. Tiền học và tiền ăn thì nhờ vào cái tiền trợ cấp xã hội chỉ có được 200 mấy ngàn thôi, nhưng mà ba đứa là cũng đủ chi phí sinh hoạt nữa. Hoàn toàn lúc đó là khó khăn, rất là rơi vào ngõ cụt. Đi học về là từ mình giặt áo quần, rồi ăn uống là khi được khi mất, mà chỉ có cày dừa vào hàng xóm. Và đặc biệt người gì cũng cực, vô cùng cực khổ, lo được chừng nào thì lo thôi. Cho nên là mình rất là thương, mình cảm thông điều đó. Mà nhà đây cũng không có nước sạch. Mấy em nó kể lại nó đi xách nước ở bên nhà hàng xóm về nấu cơm rửa chén đâu á. Mưa gió thì căn nhà này nhiều lúc mà ngập lũ á thì nước vô có thể là tới nửa căn nhà này luôn. Rồi đi học thì cũng không có điều kiện để mình mua xe mới á, nên cũng phải đi bộ.
Bởi vì mình cũng là làm cha rồi. Khi mà mình cảm nhận được cái tình thương của mình dành cho con của mình thì các em y chang đứa con của mình. Cho nên mình ước muốn giúp cho các em một điều gì đó. Mình đem tình thương của mình bằng cái tinh thần của mình rồi nói chuyện với các em thì có thể làm cho các em vui hơn và ổn định hơn về tinh thần. Nếu như các em mà không có một ai giúp đỡ thì chắc chắn luôn một điều là các em sẽ không học đến nơi đến chốn được. Anh học năm nay học sinh lớp 6, anh học rất là giỏi, học không sinh giỏi. Bé anh thì rất muốn được đi học, nhưng mà tại vì giờ điều kiện là mình chỉ nói là con học được ở chân nào thì hay chân đó thôi, chứ tương lai thì cũng biết nữa. Tại vì càng học lên thì số tiền rất là lớn, mình không có điều kiện để mà học. Và tôi sẽ hát cho ba chị em bé Kim Oanh. Không biết đêm nay vì sao tôi buồn vì trời mưa hay bão trong tim. Đã mấy thu qua tôi vẫn đi tìm, để rồi buồn ơi nghe tiếng mưa đêm. Khi bước chân đi lần trong cuộc đời, lời mẹ hiền ru con nhớ con nguôi. Khi lớn con đi trên vạn nẻo đời, đừng buồn khi lúc tay còn trắng tay. Nhớ khi mẹ lo sớm chiều, nhớ nụ cười khi nắng niu. Đôi tay run run ánh mắt dịu hiền, biết tìm lại chốn nào. Mẹ ơi biết chăng đêm về quặn hiu, nghe tiếng mưa rơi mà nhớ thương nhiều. Đường về đèn khuya in bóng cô liêu. Ai biết đêm nay tôi vẫn mong chờ, tìm lại những phút vui ngày âu thơ. Chúng ta vừa thưởng thức một sáng tác của nhạc sĩ Lam Phương, ca khúc Đèn Khuya với tiếng hát của Đình Khánh. Hôm nay mình đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ là mình hát thay cho cái ước mơ của gia đình của bé Kim Oanh, ba chị em. Hôm nay thì Oanh và các em của mình có vào đây được không em? Dạ, ba chị em đó không vào được anh Đại Nghĩa. Em làm sao mà mình biết được hoàn cảnh của các bé vậy? Dạ, hoàn cảnh của các bé là cách em một con sông, là sát nhà em ạ. Tức là em qua sông là sẽ gặp gia đình bé đó. Từ khi em ở quê thì em đã biết hoàn cảnh của gia đình đó rồi. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ kết nối với các bé nha, để chúng ta có thể trò chuyện được nhiều hơn. Xin nhờ chương trình kết nối. Rồi, cô Trâm chào tụi con nha. Các con hiện nay là đang ở nhà của mình luôn hay là đang ở đâu vậy các con? Dạ, tụi con ở tạm nhà dì. Tạm nhà dì. Và chú Nghĩa biết rằng hình như là mình được sự chăm sóc của tới 2 dì lần phải không con? Dạ, dì của con không được bình thường. Một dì là không được bình thường. Còn dì còn lại thì thế nào? Dì con vừa mới mất. Vừa mới mất hả?
Mà cô dì vừa rồi mà chăm sóc từng nhất cho bé cô Sĩ đó. Ăn rau thì ăn rau, ăn cơm thì ăn cơm, có gì ăn đấy. Nhưng mà khi cô chết rồi thì thực sự ba bé rất là bơ vơ. Đây em nói thật, mới chết cách đây 20 ngày thôi là ba bé rất là bơ vơ, bởi vì không có ai để giúp đỡ cho bé cả, nhờ hàng xóm thôi. Em nếu được có một phần quà em sẽ gửi tiết kiệm để cho các bé học. Đây là điều em mong muốn nhất. Dạ. Hoàn cảnh này thương quá. Con ơi, chú Sơn chào các con nha. Các con thấy chú chưa? Thấy chưa nè, chú Sơn nè. Các con cố gắng nha, cố gắng học giỏi nha con nha. Chú gửi đến gia đình 5 triệu để các con cố gắng lên nha. Đóng góp một phần nhỏ thôi. Rất nhiều người hảo tâm, rất nhiều người tốt sẽ nghĩ đến hoàn cảnh của các con và giúp đỡ thêm nha. Rồi, gửi em. Em gửi ba bé 5 triệu. Em gửi anh. Dạ, em cũng có một phần quà nhỏ là 5 triệu để gửi anh để về đưa cho các bé. Nhưng mà các bé xuất hiện trước màn hình đó thì em thấy được một điều là các bé còn quá ngây thơ. Cái sự ngây thơ của các bé làm cho mình cảm thấy là có hoàn cảnh của các em thương quá à. Bây giờ không có mẹ, ba thì không được bình thường, mà người gì thì mới vừa mất nữa. Cho nên là em đang lo cho cái tương lai của các bé. Cho nên hy vọng là ngày hôm nay là anh đến với chương trình và cũng không biết nói gì hơn ngoài là muốn gửi gắm tới anh một sự cảm ơn, và mong là anh về sau sẽ hỗ trợ cho các bé nhiều hơn, và hy vọng là khi mà quý mạnh thường quân khi mà xem chương trình sẽ ủng hộ và yêu thương các bé nhiều hơn nữa. Cảm ơn cô Bích Trâm nha. Còn với chú Nghĩa cũng sẽ ủng hộ cho các con 5 triệu đồng nữa nha. 5 triệu đồng để giúp các con có tiền ăn hoặc là tiền học. Rồi bây giờ thì tất cả mọi người ở đây sẽ chào tạm biệt các con nè. Chào các con, chúc các con mạnh khỏe nha. Dạ. Chúng ta sẽ quay lại với Đình Khánh trong ca khúc vừa rồi, Đèn Khuya. Xin mời anh Ngọc Sơn. Em có chuẩn bị trước về cách phát âm, nhả chữ. Tất nhiên còn hơi run một tí, nhưng qua giọng hát của em, tôi thấy cái tình nó nằm sâu trong đó. Nghe tiếng mưa rơi mà nhớ thương nhiều. Tôi rất quý và rất là trân trọng. Về xử lý thì mình không nói. Cái cách hát của anh nó rất là mạc chân phương đó. Mà về cái giọng em đánh giá rất cao. Anh có một cái chất giọng rất là đẹp và nó dày và nó có cái sự chuẩn xác. Và cái nốt nhạc anh ngân cuối cùng nó rất là đầy luôn nghe rất là đã. Vui ngày âu thơ. Hy vọng là vòng sau mình sẽ hát tốt hơn nữa nha. Cảm ơn các vị giám khảo. Còn bây giờ thì mình cứ ở đây để mình chờ đợi điểm số nha. Mời tất cả các thí sinh quay trở lại sân khấu. Thưa quý vị, 4 thí sinh ngày hôm nay của chúng ta: Phúc Hòa, Thanh Xuân, Hồng Minh và Đình Khánh. Điểm số ở vòng 1 sẽ đến từ chiếc máy chấm điểm thông minh. Xin mời. Điểm số vòng 1 như sau. Con số đã dừng lại và Hồng Minh 80 điểm, Thanh Xuân 85 điểm, Phúc Hòa 82 điểm và Đình Khánh 82 điểm. Như vậy là ở vòng thi đầu tiên này thì Thanh Xuân, thí sinh nhỏ tuổi nhất của chúng ta, giành điểm số cao nhất. Xuân ơi, em sẽ được quyền lựa chọn một trong 3 anh chị còn lại để hát cùng với mình ở vòng sau. Bây giờ em nghĩ xem em muốn hát cùng với ai nào? Dạ em chọn anh. Chọn anh Đình Khánh hả? Dạ. Rồi qua đứng kế anh Khánh đi. Rồi mời chị Hồng Minh đứng kế Phúc Hòa. Như vậy là mình đã có 2 cặp sẽ hát song ca với nhau ở vòng thi tiếp theo nha. Và ở vòng này chúng ta sẽ bấm nút chọn bài hát một cách ngẫu nhiên. Xin mời chương trình. Bây giờ trên màn hình của chúng ta nó sẽ chạy liên tục những bài hát. Mình bấm nút một cái, màn hình dừng lại tại bài hát nào thì mình sẽ phải hát bài đó ở vòng sau. Mời hai anh em đặt tay vào nút bấm nào. Chuẩn bị. Bấm nút. Trăng về thôn giả, đó là cái khúc mà chúng ta sẽ phải thể hiện ở vòng sau. Mời Phúc Hòa và chị Hồng Minh đặt tay vào. 1, 2, 3, bấm.
Lời của gió, một ca khúc rất là quen thuộc. Rồi, mời hai bạn về chỗ nha. Hy vọng rằng ở vòng 2 khi chúng ta có một người hát cùng với mình bên cạnh, mình sẽ tự tin hơn, thoải mái hơn để hát thật là hay. Và vòng 2 của chúng tôi có tên là vòng chinh phục. Đón xem Bánh mì ông Màu phần 2 phát sóng vào lúc 19 giờ 55 phút từ thứ Hai đến thứ Năm hàng tuần trên HTV7. Chào đón quý vị khán giả đã đến với vòng thi thứ 2 của Hát Mãi Ước Mơ. Vòng này có tên là chinh phục. Các thí sinh của chúng tôi lần này không phải chinh phục chiếc máy chấm điểm thông minh nữa, mà là chinh phục các vị giám khảo ngồi ở đây. Và giám khảo sẽ là người đưa ra điểm số trong vòng này. Đầu tiên chúng ta sẽ đến với cặp đôi Hồng Minh Phúc Hòa với một ca khúc của nhạc sĩ Duy Thái, Lời của gió. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Em có nghe thấy gió nói gì không? Anh mang thương nhớ gợi vào trong gió. Đôi phút bên anh được nghe anh nói với em. Cơn gió nào bay ngang cuộc đời nói với em rằng anh lẻ loi. Cơn gió nào bên tai thì thầm nói với em rằng tôi rất xấu. Dù gió có ngon qua vườn chiều, làm lá cô rơi rụng nhiều. Dù gió có mang bao điều, cuốn theo mùa thu đi. Gió đừng hôn lên má em, gió ơi gió vươn lên tóc em. Gió ơi gió đừng ru đôi mắt em dịu hiền. Gió hay nói rằng tôi mong có em, gió hay nói rằng tôi luôn nhớ em. Gió hay nói rằng em yêu anh, gió hay nói rằng anh yêu em. Em có nghe thấy gió nói gì không? Anh mang thương nhớ gợi vào trong gió. Đôi phút bên anh được nghe anh nói với em. Cơn gió nào bay ngang cuộc đời nói với em rằng tôi lẻ loi. Cơn gió nào bên tai thì thầm nói với em rằng tôi rất xấu. Dù gió có ngang qua vườn chiều, làm lá cô rơi rụng nhiều. Dù gió có mang bao điều, cuốn theo mùa thu đi. Nhưng gió ơi gió đừng hôn lên má em, gió ơi gió đừng vươn lên tóc em. Gió ơi gió đừng ru đôi mắt em dịu hiền. Gió hay nói rằng tôi mong có em, gió hay nói rằng tôi luôn nhớ em. Gió hay nói rằng tôi yêu em, gió hay nói rằng em yêu anh. Gió hay nói rằng tôi yêu em, gió hay nói rằng em yêu anh. Gió hay nói rằng ta yêu nhau. Thế thôi. Dễ thương quá à. Cuối cùng thì cũng chèo vô được tới bờ. Mặc dù trên cái đoạn đường đó cũng sóng gió gập ghềnh, thuyền nó cũng chồng chành chao đảo. Bên kia giám khảo Võ Hà Trâm đánh nhịp một cách điên đảo. Như một người nhạc trưởng thành thục
để giúp cho mình chèo chống tới nơi tới chốn. Đâu có sao đâu đúng không? Dạ. Đều là những người không chuyên, cho nên là lần đầu tiên lên một cái sân khấu như thế này không tránh khỏi một cái sự rung hồi hộp. Đó, cho nên chuyện bình thường, không có vấn đề gì hết. Dám hát là vui rồi. Nó hát hay không bằng hay hát mà. Dễ thương mà. Có phải vậy không Võ Hạ Trâm? Quá dễ thương luôn. Tại vì lời của gió là gió huy mạnh. Thổi hơi bạc đi chút xíu. Thổi hơi bạc, còn đây là kéo lại về được. Yên tâm đi, bởi vì trong ban giám khảo cũng có một người hát cỡ mình đó, chứ không phải chơi. Anh mời Hồ Bích Trâm lên đây với anh nào. Anh ơi, em hát kinh khủng luôn á, chứ không phải cỡ mình đâu ạ. Đâu có sao, bây giờ nằm nhờ chương trình phát lại cái bài hát vừa rồi. Đó, chỉ cần em hát hả? Đó, bây giờ em em hát cùng với lại Hòa đi. Mời chị Minh cho mượn cái micro nha. Để bữa nay mình xem coi nếu như Hồ Bích Trâm là thí sinh dự thi thì bạn ấy sẽ hát như thế nào ở vòng này. Mời lại ca khúc Lời của Gió. Có cần chị chỉ huy không? Dạ có chị chừng nào chị kêu vô là em vô đó. Chứ em không biết vô lúc nào đâu chị Trâm ơi. Để chị coi thêm bạc cỡ nào nè. Anh hát trước à? Em hát trước hả? Dạ. Cái này là chương trình của em đó. Thôi tôi đứng lên luôn đi. Đứng lên chỉ huy. Trâm lên trển luôn, Trâm lên trển luôn. Anh có nghe thấy em nói gì không? Em có nghe thấy gió nói gì không? Anh mang thương nhớ gửi vào trong gió. Đôi phút bên anh được nghe anh nói với em. Cơn gió nào bay ngang cuộc đời nói với em rằng tôi lẻ loi. Cơn gió nào bên tai thì thầm nói với em rằng tôi rất xấu. Vô Trâm. Dù gió có ngang qua buổi chiều làm lá khô rơi rụng nhiều. Dù gió có mang bao điều cuốn theo mùa thu đi. Đưa lên rồi. Đưa cái video lại đây. Nhưng gió ơi gió. Gió ơi em. Gió ơi gió. Đừng vỡ lên tóc em. Đôi mắt em. Có hay nói rằng tôi mong có em. Ai được rồi anh, được rồi anh. Trời ơi, phải tịch thu luôn cái video chứ không có vô trong cái những cái. Anh Nghĩa ơi, em tưởng anh kêu em lên làm gì, anh kêu em lên dìm hàng em. Không có. Để chi? Để thấy rằng là đó, ngay cả những nghệ sĩ chuyên nghiệp đó, nhưng mà đôi khi nó không nằm trong cái chuyên môn của mình là ca hát, thì mình vẫn hát phô, hát kinh, hát lãng là cái chuyện bình thường. Cho nên đến đây nếu như không có hát hay như những người khác cũng không sao hết. Cái quan trọng là cái ý nghĩa mà mình mang đến này là cái gì. Vậy thôi nghe chị Minh nha. Anh Sơn có muốn nhận xét gì về tiết mục này nữa không ạ? Giọng nữ lên cao không đủ là đúng rồi. Giọng nữ trầm mà lên xí đố tầm đó, nó rất là cao, cao nhất của em. Cho nên là em lên không đủ nốt thì cũng không phải vì hát dở đâu. Tại vì cái quãng giọng của em không phải quãng giọng mà quãng giọng này. Giọng nam bass, baritone, nghĩa là baritone bass, giọng nam trung trầm. Cơn gió nào bay ngang cuộc đời nói với em rằng tôi hát đúng cái sở trường của em, rất đúng sở trường. Và thực sự tôi để ý rất kỹ cái giọng nam. Giọng này rất lạ, giọng lạ nghe. Trong âm nhạc thì giọng nam bass rất là hiếm. Nam bass trung nói chung là có tầm trung đẹp và trầm trầm rất là đẹp luôn. Chúc mừng hai em với tiết mục này nghe rất là dễ chịu. Vừa rồi thì chúng ta đã đến với một cái tiết mục mà chúng tôi nói là dễ thương ha. Nhưng mà hai cái người còn lại mà giám khảo đã đánh giá cao vòng 1 thì khi họ kết hợp với nhau ở vòng 2 này, tiết mục đó sẽ ra sao? Mời quý vị hãy cùng đến với phần trình diễn tiếp theo của Đình Khánh và Thanh Xuân. Mây trắng bay qua khi trăng dần lặn,
muôn câu hò nhịp nhàng khắp thôn trang. Đoàn người say sưa vui tiếng hát vang, lúa dâng sữa ngọt đậm tình ta với nàng. Đêm lắng sau khi sương làm dần xuống, hương ngát ngào tình ruộng sắn ngộ thơm. Trời về khuya nghe man mác gió lòng, chắp duyên thăm dịu đẹp tình ta đã với mình. Ôi thoáng nghe câu hò sớm bên nhà ngân câu hò, hò hò khoan tiếng gió ấm no. Nắm tay hát lên ngàn câu thành bình, tình tang tình đồng quê tốt tươi, anh trăng đang cho sáng người. Tình tang ô này tình ta, Ta ngước xem ông sao thần nông, bên sông ngân hà vàng. bóng ưu lang trầm ngâm nhớ nàng. Em có nghe trăng dư âm đồng quê, khi trăng ngang mở tỏa chiếu trên đê. Đoàn người nông phu vui gánh lúa về, bóng trai gái làng hẹn hò nhau ước thề. Đom đóm vây quanh bên ao bèo xã, khi bao người dịu dịu giấc nam kha. Mộng chiến miên say sưa dưới mái vàng, ánh trăng khuất chìm vào răng tre cuối làng. bên nhà ngân cầu hò, hò hò khoan tiếng gió ấm no. Nắm tay hát lên ngàn câu thành bình, tình tăng tình đồng quê tốt tươi, anh trăng lang qua sáng người. Tình tăng ơ này tình ta, ta ngước xem ông sau thần nông bên sông ngân hà vàng. Bóng ưu lang trầm ngâm nhớ nàng. Em có nghe trăng dư âm đồng quê, khi trăng ngàn mở tỏa chiếu trên đê. Đoàn người nông phu vui gắn lúa về, bóng trai gái làng hẹn hò nhau ước thề. Đom đóm bay quanh bên ao bèo xa, khi bao người dịu dịu giấc nam kha. Bỗng chiến miên say sưa dưới mái vàng, ánh trăng khuất chìm vào răng tre cuối làng. Mộng chiến miên say sưa dưới mái vàng, ánh trăng khuất chìm vào răng tre cuối làng. Chúng ta vừa đến với tiếng hát của Đình Khánh và Thanh Xuân. Với ca khúc này thì các vị giám khảo thế nào? Mời Hồ Bích Trâm. Dạ em lên em hát tiếp ạ. Không em. Mời em ngồi xuống. Cái cảm xúc mọi người đang hân hoan lắm em. Dạ rất là dễ thương luôn á. Nó làm cho cái câu bầu không khí của mình nó trở nên là nhộn nhịp hơn rất là nhiều. Cảm ơn anh chị rất là nhiều nha. Còn với Võ Hà Trâm thì sao? Bài này rất là dễ thương, đúng như lời của Trâm nói. Trời ơi Trâm ơi, em hay quá, em cảm chị nhận. Trâm ngồi dưới đây, chị Trâm không những là theo nhịp điệu mà chị Trâm nhảy luôn anh. Và Trâm thấy là đây là một cái sự kết hợp rất là ăn ý. Giọng của anh Khánh á, là một cái nền rất là chắc chắn. Giọng nam mà có cái độ dày, chắc có lẽ là cái nghề của mình là piano á, cho nên cái nốt bấm á, nó vô trong lỗ tai rồi, cho nên là anh hát rất là chắc. Và còn em Xuân á,
giọng em nó mượt mà. Anh Khánh làm cái nền chắc để em lướt ở trên đó. Hai người hòa quyện với nhau về cái giọng hát rất là hay. Ban đầu là Xuân là còn hơi ngại ngùng đó, nhưng mà ra đây thấy chị Trâm nhảy dữ quá, anh Khánh nhảy dữ quá nên em cũng xõa luôn. Đó, chị thích cái sự thoải mái của em. Khi mà em thoải mái, em dễ thương, em tự nhiên mà em hát sẽ rất là tốt luôn. Tôi để ý giọng nữ rất là nhiều. Từ lúc mà hát từ bài đầu, giọng của em là giọng nữ soprano, giọng nữ cao. Giọng nữ cao nhưng mà có âm sắc đẹp và tầng trung cũng rất là đẹp. Em đã là một ngôi sao đang chiếu sáng rồi trong lòng tôi. Và chúc mừng em phát triển thành công hơn nữa trong sự nghiệp và được đại gia đình khắp nơi yêu mến qua chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Còn bây giờ thì xin mời hai bạn Phúc Hòa cùng với Hồng Minh quay trở lại sân khấu để chúng ta đến với phần điểm số. Ở vòng thi này, giám khảo sẽ là người quyết định điểm số của các thí sinh. Mời các vị giám khảo bắt đầu. Cảm ơn các vị giám khảo. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ chờ xem điểm số mà giám khảo dành cho mình là bao nhiêu. Điểm từ giám khảo Ngọc Sơn 20 điểm. Dạ, luôn là như thế. Điểm của anh Sơn thì bao giờ cũng là tràn đầy. Chia đều cho tất cả các bạn để tất cả chúng ta cùng vui. Đó cũng xem như là một cái lời động viên mà giám khảo Ngọc Sơn muốn dành đến cho tất cả mọi người. Tiếp theo, giám khảo Võ Hạ Trâm. Và cuối cùng giám khảo Hồ Bích Trâm. Và tổng điểm của chúng ta như sau. Chúc mừng Thanh Xuân cùng với Đình Khánh, hai bạn là người có điểm số cao hơn cho nên các bạn sẽ bước tiếp vào vòng trong. Còn với chị Hồng Minh và Phúc Hòa, chúng ta sẽ dừng lại tại đây. Mỗi người sẽ nhận được một cái bảng tiền thưởng trị giá là 8 triệu đồng. Xin mời giám khảo Hồ Bích Trâm cùng với Võ Hà Trâm cùng mang bảng thưởng đến trao cho chị Hồng Minh và Phúc Hòa. Cảm ơn Phúc Hòa cùng với chị Hồng Minh đã đến với Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay nha. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ còn một vòng thi cuối cùng, vòng thi mang tên Tỏa Sáng với phần góp mặt của hai thí sinh Thanh Xuân cùng với Đình Khánh. Mời quý vị khán giả tiếp tục cùng theo dõi. Quê hương nuôi con bằng dân ca ví dặm, giọt sữa chắt chiêu khoai sắn giữa ca, cho con lớn lên tháng ngày đằng đằng. Qua nửa đời luôn nâng bước đi xa. Xứ Nghệ ơi quê hương bao thương nhớ, nơi có mẹ cha dưỡng dục sinh thành, nơi sinh ra câu hò điều vì sông Lam núi Hồng cảnh đẹp như tranh. Con chưa về để dằm thương dằm nhớ, để ví đò đưa trên sông nước bồi hồi, giọt mồ hôi ướt vai chát mặt, vất vả nhọc nhằn vẫn câu hát ngân nga. Có phải quê nghèo gừng cay muối mặn, câu hát năm
Này người yêu xin quay mặt đi, đã hết yêu thương nhau rồi. Này người yêu em đi về đi, nhưng xin em đừng hờn trách tôi, vì giờ đây trái tim đã giá lạnh. Từng giọt mưa bay trong chờ mong, khẽ xóa môi son phai nhạt. Nhìn giọt mưa bay trong chiều thu, cho ai lòng càng nát tan. Vì giờ đây tôi và em chia tay. Người yêu hỡi vẫy tay biệt ly, em cô đơn trên con đường dài. Giọt nước mắt hãy lau thật khô, vì không muốn thấy em u sầu. Tôi mong em từ nay hãy xóa hết tâm tư buồn vương. Người yêu hỡi vẫy tay biệt ly, em thanh thang trên con đường tình. Giọt nước mắt hãy lau thật khô, tình yêu đã tan theo mây trời. Tôi mong em từ nay nhìn lại con đường em đi trên đầy màu xanh. Từng giọt mưa bay trong chờ mong, khẽ xóa môi son phai nhạt. Nhìn giọt mưa bay trong chiều thu, cho ai lòng càng nát tan. Đi đến đây tôi và em chia tay. Người yêu hỡi vẫy tay biệt ly, em cô đơn trên con đường dài. Giọt nước mắt hãy lau thật khô, vì không muốn thấy em u sầu. Tôi mong em từ nay hãy xóa hết tâm tư buồn vương. Người yêu hỡi vẫy tay biệt ly, em cô đơn trên con đường tình. Giọt nước mắt hãy lau thật khô, tình yêu đã tan theo mây trời. Tôi mong em từ nay nhìn lại con đường em đi trên. Người yêu hỡi vẫy tay biệt ly, em cô đơn trên con đường dài. Giọt nước mắt hãy lau thật khô, vì không muốn thấy em u sầu. Tôi mong em từ nay hãy xóa hết tâm tư buồn vương. Người yêu hỡi vẫy tay biệt ly, em thật thang trên con đường tình. Giọt nước mắt hãy lau thật khô, tình yêu đã tan theo mây trời. Tôi mong em từ nay nhìn lại con đường em đi trên đầy màu xanh. Thưa quý vị, vừa rồi là ca khúc Con đường màu xanh với tiếng hát của Đình Khánh. Xin mời Thanh Xuân quay trở lại sân khấu. Các vị giám khảo nhận xét như thế nào với hai tiết mục này ạ? Thực sự tôi rất hài lòng. Tôi nói trước về bạn, đầu tiên là bạn nữ đi ha. Em có lẽ là em là một giọng ca nữ soprano cao nhất ở trường phải không? Tại vì em hát vừa để chủ âm của em là đô thăng thứ, mà em treo nút cuối cùng là ở son thăng. Son thăng nha. Về check lại cái bài này để hỏi mọi người là đúng hay không. Đối với vòng thi này thì mỗi người đều chọn cho mình một bài rất là sở trường và chọn rất là đúng bài. Đối với Xuân á, giọng của em thì là một cái giọng rất là đặc trưng của cái vùng miền Nghệ An rồi, và em chọn cái bài này thì nó quá hợp. Cái này hơi chuyên môn tí xíu, mình hát lên cao á,
em hạ cái cầm á, em hạ xuống dưới, mình thả lỏng ra theo hướng dọc thì á những cái nốt cao của em sẽ lên nó dễ hơn, nó đỡ tốn hơi hơn. Mình đừng gồng cái này, mình thả nó xuống, hạ giống như là như vậy nè, thả lỏng xuống là em sẽ hát rất là khỏe luôn ha. Rồi về phần anh Khánh trời ơi, anh Khánh hát dễ thương gần chết luôn á. Anh Khánh hát giống như em cảm nhận như là hát như chưa bao giờ được hát á, hát giống như trời ơi, lần đầu tiên lên sân khấu hát cho đã vậy đó. Em cảm nhận được cái nguồn năng lượng của anh trong cái bài hát này luôn. Anh hát máu tới nỗi mà hát mà chạy nhịp luôn, em phải đánh nhịp để kéo anh lại chứ không là anh đi luôn rồi. Nhưng mà nói chung là em thấy cả hai đều có một cái tình yêu âm nhạc nhất định luôn á. Chúc mừng hai bạn rất là nhiều. Cảm ơn các vị giám khảo. Và bây giờ thì giám khảo sẽ làm phần việc của mình nha. Chuẩn bị về điểm số dành cho hai thí sinh của chúng ta. Bắt đầu. Thưa quý vị, ở vòng thi này chúng ta sẽ có 60% điểm đến từ các vị giám khảo và 40% còn lại sẽ đến từ chiếc máy chấm điểm thông minh. Đầu tiên sẽ là điểm của giám khảo Ngọc Sơn dành cho Thanh Xuân, 20 điểm. Đình Khánh 20 điểm. Tiếp theo điểm từ giám khảo Võ Hạ Trâm dành cho Thanh Xuân, 20 điểm. Và Đình Khánh là 20 điểm. Cuối cùng Hồ Bích Trâm, điểm dành cho Thanh Xuân là 20 và Đình Khánh là 20. Thưa quý vị, như vậy là điểm từ giám khảo dành cho hai bạn đều bằng nhau, mỗi người có 60 điểm. Nhưng bây giờ đến cái phần quan trọng, cái máy chấm điểm thông minh đây nha. Cái máy chấm điểm chấm cho chúng ta bao nhiêu điểm để quyết định thắng thua ở cái vòng thi này. Bắt đầu. Và thời gian đã kết thúc. Cuối cùng điểm số của chúng ta như sau: Thanh Xuân 96 điểm và Đình Khánh 94 điểm. Xin mời các vị giám khảo, chúng ta sẽ lên sân khấu để trao bảng tiền thưởng cho hai thí sinh. Thưa quý vị, như vậy là Thanh Xuân sẽ giành giải nhất của ngày hôm nay trong chương trình Hát Mãi Ước Mơ và giải thưởng dành cho bạn là 20 triệu đồng. Đình Khánh về nhì với giải thưởng là 14 triệu đồng. Hay lắm nha, Nghệ An ơi. Và dĩ nhiên tất cả những số tiền này các bạn sẽ trao gửi đến những hoàn cảnh mà các bạn đã mang đến để kể cho chúng tôi nghe trong chương trình Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Cảm ơn tất cả các bạn, cảm ơn giám khảo Hồ Bích Trâm đã làm giám khảo khách mời, và cảm ơn tất cả quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi yêu thương chương trình trong suốt thời gian vừa qua. Và dĩ nhiên không quên dành lời cảm ơn cho hai giám khảo vô cùng dễ thương và cũng có thể xem là những nhà tài trợ, những nhà mạnh thường quân lớn của chương trình, đó là danh ca Ngọc Sơn cùng với ca sĩ Võ Hạ Trâm. Cảm ơn tất cả mọi người. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện, phát sóng hàng tuần vào lúc 19 giờ 30 phút thứ 6 trên kênh HTV7. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Cho đôi chân bình yên cất bước, hát lên, hát mãi ước mơ trong ta từng giờ cháy lên niềm tin. Hát lên câu chuyện tình